Căn nhà tiếp theo trong cái công cuộc tìm kiếm nhà đầu tư Airbnb cho khách của mình là căn 1407 Summertime Trail. Căn này ở thành phố Louisville, zip code là 75067. Tương tự như những lần trước, trước khi mình vô trong mình sẽ đi một vòng ở ngoài để mà mình đánh giá cái phần ngoại thất của nhà. Trước tiên khi mình đến mình thấy là cái khu này rất là sạch sẽ, gọn gàng. Khu này là mới hơn cái khu ở Carrington vừa rồi mình coi. Căn Carrington là nhà đó xây khoảng năm 70. Thì ở đây đa số là nhà xây năm 1990, 96, như tương tự căn này là năm 96 nè. Những căn còn lại thì mình thấy là nó cũng tầm đời cỡ 90 mấy 2000. Cái đường đi vô trong khu này rộng hơn là cái khu Carrington lúc nãy. Ở đây rất là gần sân bay DFW. Ở đây từ đây chạy ra sân bay DFW nó chỉ có khoảng chừng hoặc trên dưới 10 phút. Cho nên các bạn thấy là vừa rồi đó, máy bay bay ngang qua, máy bay vừa cất cánh, cho nên là cái tiếng nó khá ồn. Phía trước nhà thì mình thấy khá là ổn. Trên hình thì mình thấy nhà rất là hiện đại. Phía trước nhà nhìn rất là hiện đại và cân đối. Như các bạn thấy, nhà này rất là dễ thương. Cỏ phía trước nè, nhìn cũng rất là đẹp. Chỉ có bên hông bên đây thì cỏ nó chết rồi. Mình nghĩ là người ta không có chăm sóc mấy bên hông nhiều, cho nên là cái phần cỏ bên hông bên đây thì nó hơi trơ trọi. Phần landscape phía trước nhà thì mình thấy cũng ok. Chỉ có một cái là những cái cây ở đây nó hơi gần nhà, hơi gần quá. Mình đi bên hông nhà coi trước để mà mình coi là phía ngoài nó có bị nứt nẻ gì không. Đây là cái đồng hồ ga nè. Mình đi lướt nhanh ở ngoài để mình coi có vấn đề gì về móng nhà không. Mình thấy là hình như nhà này họ mới vừa sửa móng nè. Các bạn thấy nè, mình chưa có thấy vết nứt nhưng mà mình thấy nè, ở đây là cái dấu đào lên nè. Họ đào dọc từ đây tới xuống dưới. Họ mới lắp lại. Cho nên là mình nghĩ là nhà này hồi trước là có bị móng, cho nên là họ mới vừa sửa lại xong. Ở đây họ cũng sử dụng cái máy lạnh Carrier chạy rất là êm. Máy lạnh này đang chạy mà cái condenser chạy cực kỳ êm. Đó, các bạn thấy không? Đất này họ mới vừa đào xong. Nhưng mà mình chưa thấy dấu nứt gì hết. Ở đây chỉ có những cái lằn của cái expansion joint thôi. Còn lại thì mình chưa thấy dấu hiệu là bị nứt chỗ nào. Vòng ra đằng sau tới gara thì cái driveway nó cũng có một cái vết nứt. Ở đây nó hơi sụp xuống nhẹ. Nhưng mà còn lại thì nó không có bị nứt ở chỗ khác. Chỗ cái phần khung gỗ của cái gara ở đây nó hơi bị hở ra nè. Ở đây không có khóa, cho nên mình sẽ đi vô sân đằng sau luôn. Wow, cái hồ bơi này còn bự hơn cái hồ bơi lúc nãy nữa. Cái hồ bơi này là bự hơn cái hồ bơi của cái căn nhà Carrington vừa rồi, mà nhìn có vẻ là không được mới bằng, tại vì những cái plaster ở đây nó hơi tróc ra một tí. Và mình nghĩ hồ bơi này họ cũng mới vừa clean lại để mà họ chuẩn bị họ bán đó. Tại vì nhìn có vẻ như là lúc trước á, các bạn thấy là ở dưới cái đáy của hồ bơi nó có những cái vết vàng này nè. Cái này là phần lớn đa số là do lá nó rớt xuống dưới đó, nó đọng ở dưới đó mà lâu ngày không có người chùi rửa đó, nên nó sẽ dính cái phần vàng lại, rất là khó để mà chùi ra. Ở đây thì khó thấy nè, thấy ít hơn, nhưng mà ở đây các bạn thấy rất là nhiều nè. Cho nên mình nghĩ là phần lớn là cái hồ bơi này mới vừa clean xong để mà chuẩn bị bán. Ở đây thấy rõ nè. Nhìn kỹ ở dưới đây thì cũng có một số những cái chỗ mà cái plaster nó hơi tróc ra. Mình không có chuyên về hồ bơi cho nên là mình không rõ là những cái này nó có nghiêm trọng hay không. Nhưng mà các bạn nhìn kỹ nè. Nếu mà nhìn kỹ xuống dưới là sẽ thấy có rất là nhiều những cái chỗ trắng trắng, là những cái, mình nghĩ là lâu ngày cái plaster nó hơi bị tróc ra. Đó, với lại cái hồ bơi đây nè, cái thành nó hơi vàng, là mình nghĩ cái hồ bơi này lâu ngày cũng không có người dọn dẹp. Họ mới vừa dọn dẹp xong để mà họ đăng lên họ bán. Nhưng mà nhìn chung cái hồ bơi rất là rộng. Rồi cái sân sau nhìn cũng khá là ok. Có điều là nhà này đằng sau là cái đường sau lưng là nó đối diện với cái đường corporate, thì cũng là gọi là một cái đường khá là bận rộn ở cái khu vực ở đây. Cho nên là đứng đây mình sẽ nghe tiếng xe chạy nó hơi nhiều. Và ở đây đó các bạn thấy, đó, lại thấy mấy tiếng máy bay bay lên nè. Ở đây rất là gần sân bay cho nên là nghe tiếng máy bay cất cánh rất là nhiều. Có nhiều người khi mà họ mua nhà thì họ lại không thích cái sân nhà gần sân bay như vậy. Nhưng mà với mục đích mà mình mua cho mướn Airbnb thì cái này nó ok. Tại vì người ta chỉ ở ngắn hạn, người ta không có quan tâm tới cái chỗ đó. Chỗ này là cái phần máy bơm lọc nước của hồ bơi. Và ở đây họ còn có thêm cái máy heat cho hồ bơi nữa. Nhưng mà nhìn cái
này nó hơi sét nè, mình không rành lắm, cho nên là nếu mà người mua nhà cần tìm hiểu thêm hoặc là cần kiểm tra thêm về hồ bơi thì nên mướn cái người chuyên chuyên gia hơn. Mình đi vòng bên đây, từ đó qua bên đây thì mình cũng vẫn chưa thấy là cái phần gạch ở bên nhà bị nứt, nhưng mà có dấu người ta đào để mà sửa móng nhà. Mình đi vòng ra đây coi thử. Phần cửa sổ mình thấy cũng còn mới. Ở đây là cửa sổ theo cái nhà, theo đời của nhà, không phải là cửa sổ mới thay. Nhưng mà nhìn cái phần kiến vẫn không có bị mờ, cho nên là cái kiến nó vẫn, cái siêu của cái kiến nó vẫn còn tốt. Ở đây mình cũng không thấy nứt gì hết. Và mình thấy cũng hơi lạ là tại vì cái phần trim gỗ của xung quanh trên mái nhà nó vẫn rất là sát vô tường, nó không thấy cái dấu hiệu là nhà bị nghiêng. Đất cũng còn rất là tốt. Ở đây họ có xài cái shocker hose nữa nè, họ bỏ xung quanh nhà để mà bảo vệ cho cái foundation, cho nên mình không rõ là lúc trước nó bị cái vấn đề gì mà họ phải sửa cái foundation. Có khi là nhiều khi họ không phải sửa foundation mà họ đào để mà họ sửa plumbing cũng được, cũng có thể. Mái nhà ở đây là loại mái nhà thường, cái mái 25 năm. Theo mình thấy là nó không có mới lắm, nhưng mà nhìn nó vẫn còn ok. Vòng ra phía trước nhà trước khi mà mình đi vô trong. Tương tự ở đây thôi, cửa sổ ở đây cũng còn rất là mới. Cái kiến cửa sổ còn khá là tốt. Bây giờ mình đi vô trong coi thử. Vô trong nhà rất là mát. Nhà này rất là sáng. Nhà này rất là thoáng nha các bạn. Ở đây các bạn vô các bạn thấy là xung quanh cửa sổ rất là nhiều. Phía trước nè, cửa sổ đôi rộng nè. Bên đây nội cái phòng ăn cho khách ở đây thôi. Cái này có thể sử dụng làm phòng ăn cho khách, hoặc có thể sử dụng làm phòng học hay là phòng đọc sách cũng được. Nhưng mà các bạn thấy nè, đó, rất là sáng. Hiện tại không có bật đèn. Mình đang ở đây vào lúc khoảng chừng 4 giờ mà sáng dễ sợ luôn. Chỗ phòng khách có 2 cái cửa sổ lớn, cho nên rất là sáng. Bên đây cũng vậy, tương tự bên phòng bếp. Chỗ này là cửa sổ nè, cửa sổ, cho nên vòng quanh cái nhà này nó sáng trưng luôn. Nhà thiết kế năm 1996, cho nên là mọi thứ nhìn nó cũng còn rất là hiện đại. Chỉ có một cái là ở đây á, họ vẫn chưa có thay cái mặt bếp. Mặt bếp này vẫn còn là cái loại mặt gỗ bình thường, không phải là đá. Nhưng mà tủ cabinet thì mình thấy cũng còn tốt. Phần bếp ở đây nhìn cũng còn ok, không phải là mới nhưng mà nhìn cũng còn ổn. Rồi clean up cũng rất là sạch sẽ. Cái microwave nó bị nứt ở đây nè, nhìn cũng sạch sẽ. Microwave này cũng vậy thôi, ở đây nó không có cái đường hút lên để mà thông ra ngoài. Cái này nó chỉ là hút để mà lọc dầu thôi, lọc không khí thôi. Wow, nhà này sáng ghê. Không gian ở đây là chỗ phòng ăn dành cho gia đình. Từ đây các bạn có thấy là cái hồ bơi đằng sau đây. Cửa này là cửa thông ra đằng sau nhà. Nhà này mình nghĩ là trần cao khoảng cỡ 10 feet. Tại vì từ cái cửa đó 6 feet đi lên trên, cái khoảng cách như vậy là nhà này khoảng cỡ 10 feet. Ở đây mình nghĩ là cái nhà này nó có nghiêng nhẹ. Ở ngoài thì mình không thấy nứt ở trên cái tường gạch. Nhưng mà ở đây các bạn thấy hơi hơi thôi, rất là nhẹ. Là cái gap ở cái cửa đi ra đi vô nó hở một tí xíu, nó nghiêng rất là nhẹ. Sàn gỗ đẹp, sàn gỗ này là sàn gỗ tốt nè, cái này là gỗ thiệt, rất là tốt. Cho nên ở đây nó có hơi một tí trầy. Nếu mà cái loại gỗ này các bạn cần phải làm lại thì người ta có thể bào cái mặt ở trên đi, xong rồi người ta stain nó lại, nó cũng sẽ mới như thường thôi. Ở đây thì vẫn còn là thảm, ngoài phía phòng khách ở đây thì vẫn còn là thảm. Mình nghĩ là thảm này họ cũng mới thay, nhìn có vẻ rất là mới. Ở đây có rất là nhiều dấu chân, cho nên mình nghĩ cũng có khách ra vô để coi ở đây rồi. Một cái đáng tiếc là khi mà họ làm cái nhà này á, thời điểm đó họ vẫn còn sử dụng cái trần popcorn ceiling, nhìn nó hơi xấu một tí. Nhưng mà cái này nó vẫn còn ok, nó không có quá cũ, cho nên họ vẫn để lại. Họ không có cạo đi để mà họ làm cái trần lại. Vô đây mình có thể thấy rõ hơn nè, ở đây nè.
Các bạn thấy này, có những cái vết nứt ở trên tường nè. Đó, ở đây nó nứt xéo qua bên kia. Ở đây cũng vậy. Ở đây nó có một cái vết nứt xéo lên đây. Cho nên mình nghĩ đúng là nhà này có bị vấn đề về móng và họ sửa cái chỗ đó rồi. Và cũng có thể là họ sửa xong rồi họ sơn tường lại. Cho nên nãy giờ mình đi vòng vòng quanh nhà mình không có thấy những cái vết nứt gì khác. Từ phòng khách mình đi vô đây, tất cả các phòng ngủ nó nằm hướng bên phải của nhà. Bên trái của mình á, là cửa đi ra gara và phòng giặt sấy. Đó, ở đây có nè, các bạn nhìn thấy nè. Ở đây có một cái vết nứt xéo nè. Đó, cái này là dấu hiệu của bị vấn đề nhà nó có bị nghiêng về móng. Nhưng mà mình nghĩ là nó mới vừa bị thì chủ nhà họ có làm họ sửa liền, cho nên là nó không có bị nhiều những cái chỗ khác, nó chỉ có đây và trên cái ceiling ở chỗ này thôi. Đối diện cái phòng gara thì ở đây có một cái phòng ngủ. Để mình đi vô phòng ngủ này coi. Đây là phòng ngủ chính nè, đây là cái master. Thì master của nhà này nó cũng khá là ok. Ở trên cái trần nó vaulted, nó là vaulted ceiling, nó cao lên một tí, nó tầm cỡ 10 feet, cho nên là nhìn nó cũng thoáng, cửa sổ cũng rất là rộng. Ở đây họ vẫn còn để thảm, và thảm này mình nghĩ là thảm mới luôn, tương tự giống như là ngoài phòng khách bên kia. Cái closet này khá là rộng, cái closet của phòng ngủ chính này khá là rộng so với lại cái diện tích của phòng ngủ. Và bên đây là phòng tắm master. Phòng tắm master họ có remodel lại rồi. Ở đây mình thấy là họ có thay cái phần cabinet rồi, họ mua cái cabinet mới và cái countertop cũng là mới. Phần bồn tắm bên đây thì họ vẫn giữ theo cái thiết kế cũ, mọi thứ vẫn như cũ, nó chỉ có hơi hở ra ở cái mép bồn tắm thôi. Thì cái này mình lấy silicone mình khót lại là ok. Qua bên đây thì là cái shower, cái standing shower thì họ có remodel, họ có làm lại rồi, nhìn nó cũng còn khá là ổn. Mình nghĩ là chắc cũng vài năm rồi chứ không phải mới đây. Mình có một cái thiết kế mình thấy hơi lạ là cái bồn cầu thì nó lại nằm đây, nó chắn cái đường đi vô trong cái phòng tắm thì nhìn nó hơi kỳ, chứ còn lại thì mình thấy cái phòng tắm này cũng ổn. Vòng qua bên đây là hai cái phòng ngủ còn lại. Đây là một cái phòng ngủ nhỏ khác. Nhà này được một cái là cửa sổ chỗ nào cũng bự hết, và những cái cửa sổ nó còn ok hết, nó kiến nó rất là trong, nên là những cái siêu của cửa sổ này còn tốt, cách nhiệt tốt. Mình nghĩ là cái trần nó hơi hạ thấp xuống, trần chỗ này chừng 9 feet thôi. Cái size của phòng thì cũng là size chuẩn, tiêu chuẩn bình thường, mình nghĩ khoảng chừng 11-10 mình. Closet cũng khá là ok, nhưng mà được cái trần cao cho nên nhìn nó thoáng hơn là bình thường một tí. Qua bên đây cũng vậy, bên đây là phòng tắm nhỏ dành cho hai cái phòng ngủ hai bên. Phòng tắm nhỏ này thì họ vẫn giữ cái thiết kế cũ nè, các bạn nhìn có thể thấy là cái phần cabinet và cái countertop này là cái loại cũ theo cái đời năm 96 nè, họ vẫn chưa có thay. Bồn cầu thì là loại bồn cầu cũng bình thường. Cái bồn tắm ở đây nhìn cũng còn ổn, nó cũng khá là sạch sẽ, mình thấy là họ mới khót lại đây nên là nhìn cũng khá sạch sẽ. Và cái cửa kiến, cái cửa này nó cũng bự nữa, thông ra ngoài bên hông nhà, cho nên là nhìn nó cũng khá là sáng. Mình chưa có bật đèn đó, bây giờ mình bật đèn lên thử nè. Đó. Qua bên đây là cái phòng ngủ cuối cùng còn lại. Cái phòng ngủ cuối cùng này thì cái size nó cũng tương tự với cái phòng bên kia, cửa sổ rất là rộng nè, trần thì cũng cỡ 9 feet. Ở đây có tới hai cái closet, hai cái cửa vô closet. Ok, cái closet này nó dài ngang với cái phòng và nó có cửa hai bên. Đó. Hai cái này thông với nhau. Cái này là linen closet để mà để khăn tắm đâu này kia. Đây là một cái dấu hiệu nữa nè, các bạn có thể thấy cái cửa closet ở đây á, khi mà đóng vô á, đây nó dính ở trên cái
khung cửa ở chỗ này. Đây, đó, mình đẩy nhưng mà rất là khó. Đó, dấu hiệu của nhà bị móng là như vậy. Bây giờ mình vòng ra gara để mình coi thử phía gara. Chỗ này các bạn có thể thấy rõ là họ sửa móng nè. Bên hông nhà bên đây là họ đào để họ sửa cái bên mé bên nhà bên đó. Và trong gara họ cũng có đục cái bê tông xuống để mà họ gắn cọc ở dưới nè. Ở đây có 1, 2, 3 cái lỗ nữa nè. Gara này là gara 2 xe. Ở đây thì gara này có còn drywall bình thường, nhưng mà họ chỉ có mết cái chỗ nối lại thôi chứ họ không có sơn. Cái bảng điện cũng còn mới, bảng điện 200A luôn. Đây là chỗ để máy nước nóng. Máy nước nóng thì mình thấy là không có phải là mới lắm. Để mình coi coi. Máy nước nóng này là năm 2014. Là cũng 10 năm rồi, nhưng mà nhìn cũng còn ổn. Ở đây cũng vậy nè, cửa chỗ này nó cũng đóng, nó cũng hơi dính ở trên cái khung nè. Sẵn đang đứng trong nhà mình chấm điểm cái phần nội thất của nhà luôn. Thì mình thấy phần nội thất của nhà này á, mình chấm khoảng 8 điểm. Tại vì lý do là nhà này xây đời năm khá là mới, cho nên là cái không gian nó khá mở. Đồng thời á, nhà này cửa sổ xung quanh ở những cái chỗ sinh hoạt chung rất là lớn. Nhiều cửa sổ mà cửa sổ lại lớn nữa, cho nên là ánh sáng tự nhiên vô rất nhiều. Trần lại thoáng, trần nó từ 9 đến 10 feet không. Cho nên là nhìn nó khá là hiện đại. Một cái điểm trừ nhỏ ở đây là phần thảm. Ở đây là họ cũng đã thay mới rồi, nhưng mà phần đường vô thì họ dùng loại gỗ rất là tốt, và cái chỗ phòng ăn dành cho khách thì cũng là loại gỗ đó. Nhưng mà phần còn lại của nhà là phòng khách ở đây, và trong tất cả những cái phòng ngủ thì lại là thảm. Mặc dù thảm cũng mới, nhưng mà thảm sử dụng lâu ngày nó cũng sẽ mau xuống cấp hơn là những cái loại vật liệu khác. Ở phần gạch của bếp thì rất là ok, nhưng mà countertop thì họ chưa có thay. Cái này cũng là chuyện nhỏ thôi, nhưng mà nếu mà thay được thì nó sẽ nhìn nhà nó sẽ hấp dẫn hơn nhiều. Một cái vấn đề là nhà này nó hơi bị nứt về móng, cho nên là những khách hàng nào mà mua nhà ngại về vấn đề móng, mà đó giờ chưa bao giờ nghe về vấn đề này, thì sẽ thấy nó hơi không yên tâm. Còn lại thì những cái chỗ khác mình thấy đều ok hết. Phần ngoại thất của nhà này thì mình thấy cũng khá ổn. Mình cho ngoại thất của nhà này cỡ 8 điểm. Vì lý do là hồ bơi nhà này á, nhìn khá là đẹp. Nhưng mà nhìn kỹ thì có vẻ là không chăm chút bằng cái nhà bên phía Carrington mình mới vừa đi coi. Phần mái nhà thì nó cũng hơi cũ. Mình nghĩ là mái nhà là loại mái nhà mà từ đời năm 96 tới giờ. Mặc dù là nó vẫn còn sử dụng được, nhìn nó vẫn còn ok. Nó không có bị nó không có bị mòn quá. Nhưng mà nó cũng khá là cũ. Với lại ở phía ngoài của nhà có một số chỗ mình thấy là chủ nhà họ không có chăm sóc kỹ bằng cái nhà bên kia. Và nhà này cái vấn đề móng ở ngoài nó cũng gây ảnh hưởng một tí. Về phần ngoại thất phía trước nhà thì mình thấy cũng rất là ổn. Nhà nhìn rất là cân đối, cửa sổ nhìn còn rất là sáng, màu gạch cũng rất là hợp với lại cái nhà. Và cái phần landscape nhìn cũng đẹp nữa. Chỉ có riêng cái phần bên phải bên đây là nó hơi bị trọc cỏ thôi. Còn lại bên trái của nhà thì các bạn thấy nè, cỏ còn rất là ok. Đó. Về vị trí của nhà này thì mình cảm thấy là nếu làm Airbnb của nhà này thì nó sẽ không bằng được cái nhà Carrington. Tại vì mặc dù là nhà nó mới hơn, khu nó đẹp hơn một tí, nhưng mà về vấn đề tiện để mà đi tới đi lui thăm khu Dallas á, thì Carrington nó vẫn tiện hơn. Tại vì ở đây thì chỉ gần DFW thôi. Có thể mình đi lên mé bên Frisco thì nó sẽ gần hơn một tí. Nhưng mà phía Carrington thì nó có nhiều tiện ích hơn. Carrington các bạn có thể đi ăn uống ở khu K-Town, hoặc là có thể đi qua bên khu Plano. Nó rất là tiện. Plano và Carrington là hai chỗ mà ăn uống dành cho người châu Á của mình. Ngay cả những người bang khác đến chơi, Mỹ cũng vậy. Họ rất là thích những cái khu đó.
Với lại ở đây á, khá là gần sân bay cho nên là nó hơi ồn một tí. Đối với khách mà du lịch người ta tới người ta ở ngắn ngày thì không thành vấn đề. Nhưng mà nếu những cái người mua nhà mà để ở lâu thì người ta sẽ hơi phiền về vấn đề này. Về giá trị của listing này thì hiện tại họ đang đăng với giá là 450.000, 3 phòng ngủ, 2 phòng tắm, 1.765 square feet và xây năm 1992. Với cái mức giá đó thì một square feet của nhà này là nằm ở mức 254 đồng một square feet. Nó cũng không mắc so với cái khu vực Louisville ở đây, nhưng mà mình thấy là nhà này nó có một số cái mình cần phải coi lại, ví dụ như mái nhà, phần móng thì họ mới sửa, nếu mà mình yên tâm, mình không có lo ngại về vấn đề móng nhà thì mình mua cũng ok. Với lại cái phần hồ bơi thì mình thấy là nó hơi cũ một tí, mình nhìn có vẻ là có một thời gian họ không có chăm sóc cái hồ bơi kỹ lắm, cho nên là nếu mà mình mua cái nhà này để mà mình làm Airbnb thì mình nên kêu người chuyên về hồ bơi để mà họ kiểm tra cái hồ bơi thì nó sẽ hay hơn. Với giá trị của nhà này thì mình đoán là mình cho nhà này cỡ 9 điểm.